thiết thực chào mừng kỷ niệm 20 năm thành lập thành phố Cần Thơ trực thuộc Trung ương, quận Ninh Kiều đã đầu tư gần 10 tỷ đồng cho việc cải tạo xây dựng công viên quảng dân thụ đoạn từ cầu Nhị Kiều đến cầu Nguyễn Trãi. Công trình được chia làm hai giai đoạn gồm xây dựng công viên, kè, cặp sông và đường giao thông nội bộ, bến thủy sử dụng cho việc tham quan du lịch. Sau khi hoàn tất và đưa vào sử dụng công trình nâng cấp cải tạo công viên quảng dân thụ giai đoạn 1 từ cầu Nhị Kiều đến cầu Sô Diết Tỉnh, Giai đoạn 2 cải tạo công viên từ cầu Sô Diết Nghị Tỉnh đến cầu Nguyễn Trãi cũng đã được triển khai và dự kiến đưa vào sử dụng cuối tháng 10 này. Công trình hoàn thành góp phần tạo diện mạo mới cho quận trung tâm Ninh Kiều về cảnh quan sáng xanh sạch đẹp, thuận lợi cho người dân tham quan vui chơi giải trí.